Trên bầu trời rộng lớn, nơi không có ranh giới nào ngoài đường chân trời, có một biểu tượng chưa từng khuất bóng trong suốt gần một thế kỷ, B-52. Được sinh ra từ thời kỳ đầu của chiến tranh lạnh, khi thế giới còn run rẩy trước nguy cơ hủy diệt hạt nhân. Nó là hiện thân của chiến lược răn đe, là bàn tay thép vươn dài của nước Mỹ, luôn hiện diện trên bầu trời như một lời nhắc nhở với bất kỳ kẻ thù nào dám thách thức trật tự mà Washington dựng nên. Không phải tự nhiên mà người ta gọi nó bằng cái tên pháo đài bay. Nhưng điều khiến B-52 thực sự trở thành một biểu tượng không nằm ở khối lượng vũ khí nó mang theo, mà ở chỗ nó có thể cất cánh từ đất Mỹ, bay hàng chục ngàn cây số và oanh tạc bất kỳ mục tiêu nào, nơi đâu trên thế giới. Trong thời đại vũ khí tàng hình và tên lửa siêu thanh, có lẽ bạn sẽ đặt câu hỏi, tại sao một chiếc máy bay ra đời từ thập niên 1950 vẫn còn tung hoành? Và bây giờ, chúng ta hãy cùng bước vào video để trả lời câu hỏi này. Trên chiến trường hiện đại, nơi công nghệ thay đổi từng tháng, B-52 vẫn sải cánh, vẫn được nâng cấp, vẫn là con át chủ bài mà Lầu Năm Góc không hề có ý định gỡ khỏi bàn cờ. Khi Thế chiến thứ hai khép lại bằng tiếng nổ của 2 quả bom nguyên tử, thế giới bước vào một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của sức mạnh hạt nhân và những cuộc chiến chưa từng tuyên bố. Trong bối cảnh đó, nước Mỹ hiểu rằng chiến thắng trong một cuộc chiến tương lai không chỉ nằm ở số lượng binh sĩ hay tàu chiến, mà nằm ở khả năng tấn công phủ đầu từ rất xa với sức hủy diệt tuyệt đối. Và từ tư tưởng chiến lược ấy, B-52 được hình thành không như một phản ứng tức thời, mà như một phần của kế hoạch dài hơi, nơi công nghệ là công cụ và chiến lược là kim chỉ nam. Năm 1946, Không quân Hoa Kỳ đưa ra một yêu cầu, một máy bay ném bom tầm xa, có khả năng mang vũ khí hạt nhân, bay xa hơn bất kỳ mẫu máy bay nào đang có, và sống sót trong môi trường chiến tranh khốc liệt nhất. Boeing nhanh chóng đáp ứng lời kêu gọi ấy với một loạt thiết kế sơ khai, ban đầu còn sử dụng động cơ cánh quạt. Nhưng rồi, như một bước nhảy của tầm nhìn, nhóm kỹ sư tại Boeing đã quyết định chuyển hẳn sang động cơ phản lực, điều chưa từng có ở thời điểm đó cho một máy bay ném bom tầm xa. Ban đầu, Boeing đưa ra thiết kế model 460-2, một máy bay khổng lồ với 6 động cơ cánh quạt, có khả năng bay xa tới 8.000 km, mang theo 4-5 tấn bom. Nhưng không quân Mỹ nhanh chóng nhận ra rằng, trong thời đại mới, cánh quạt là một di sản cũ kỹ. Họ yêu cầu một bản thiết kế mới, với tốc độ cao hơn, trần bay cao hơn và khả năng mang bom hạt nhân mạnh hơn. Đó là lúc Boeing trình làng mẫu model 460 với 8 động cơ phản lực gắn dưới cánh. Cuộc cách mạng động cơ không chỉ giúp tăng tốc độ, mà còn tăng đáng kể khả năng sống sót của máy bay trước lưới lửa phòng không. Một lựa chọn táo bạo, đầy rủi ro, nhưng chính quyết định đó đã định hình nên biểu tượng của sức mạnh không quân Mỹ suốt hơn nửa thế kỷ. Nguyên mẫu đầu tiên, YB-52, cất cánh lần đầu vào tháng 4 năm 1952, với sải cánh 56 m, dài hơn một sân bóng đá và tải trọng bom lên tới 32 tấn. Chiếc máy bay này nhanh chóng thu hút sự chú ý không chỉ của Lầu Năm Góc, mà cả của Liên Xô. Năm 1955, B-52 chính thức được đưa vào biên chế. Và chỉ trong vòng chưa đầy một thập kỷ, hơn 700 chiếc đã được lắp ráp, minh chứng cho tốc độ sản xuất thần tốc trong thời kỳ đỉnh cao của cuộc chạy đua vũ trang. Dưới bàn tay tài hoa của những người thiết kế và sự hỗ trợ tài chính khổng lồ của chính phủ, B-52 nhanh chóng bước vào sản xuất hàng loạt. Từ năm 1955 đến năm 1962, 744 chiếc được chế tạo với nhiều biến thể, từ B-52A đến B-52H, phiên bản duy nhất còn phục vụ cho đến ngày nay. Điều khiến quá trình phát triển của B-52 đặc biệt không chỉ nằm ở tốc độ sản xuất hay quy mô, mà ở triết lý thiết kế, tạo ra một nền tảng có thể nâng cấp liên tục. Máy bay được thiết kế với khung sườn cực kỳ bền bỉ, có thể chịu đựng hàng chục ngàn giờ bay, và tích hợp hệ thống điện tử có thể thay thế theo từng giai đoạn phát triển của công nghệ quân sự. Đây không chỉ là một lựa chọn kỹ thuật, nó là một tầm nhìn chiến lược. Trong khi nhiều mẫu máy bay cùng thời đã bị loại biên, B-52 vẫn tồn tại bởi nó không ngừng biến đổi. Sau mỗi cuộc chiến, B-52 lại được đem về nhà máy để cải lão hoàn đồng, thay động cơ, nâng cấp radar, lắp hệ thống liên lạc mới và gần đây nhất, tích hợp vũ khí chính xác cao và khả năng tác chiến mạng. Khung thân máy bay vẫn vậy, nhưng bên trong nó là cả một thế giới công nghệ luôn thay đổi. Chính điều này đã giúp B-52 sống sót qua hơn 70 năm lịch sử quân sự, từ thời Tổng thống Eisenhower cho đến kỷ nguyên của trí tuệ nhân tạo. B-52, biểu tượng bay của nước Mỹ suốt hơn nửa thế kỷ, là một nghịch lý sống động giữa cái cũ và cái mới, giữa sức mạnh áp đảo và sự mong manh chiến thuật. Bởi lẽ, nếu như trên chiến trường, sức mạnh của nó tựa như sấm sét giáng xuống từ bầu trời, thì trong từng chi tiết thiết kế,
người ta vẫn thấy dấu vết của một kỷ nguyên xa xưa, nơi công nghệ chưa phải là tất cả và chiến lược là yếu tố quyết định tối cao. Về điểm mạnh, không gì có thể phủ nhận rằng B-52 sở hữu một năng lực tấn công chiến lược vượt trội mà ít loại máy bay nào có thể sánh bằng. Khả năng mang tải khổng lồ lên đến hơn 32 tấn vũ khí với đủ mọi biến thể từ bom rơi tự do, tên lửa hành trình đến vũ khí hạt nhân chiến lược, biến nó thành kho vũ khí bay đúng nghĩa. Trên thực tế, một phi vụ của B-52 có thể thay đổi cục diện của cả một chiến dịch quân sự bằng chính khả năng đánh phủ đầu quy mô lớn, đánh vào các hệ thống hậu cần, cơ sở hạ tầng và điểm yếu chiến lược của đối phương. Không chỉ vậy, tầm bay xa lên đến 14.000 km mà không cần tiếp nhiên liệu, giúp B-52 có thể xuất phát từ bất kỳ căn cứ nào trên lãnh thổ Mỹ và tiếp cận mọi mục tiêu trên thế giới. Khi được tiếp nhiên liệu trên không, giới hạn này gần như bị xóa bỏ hoàn toàn. Khả năng tích hợp công nghệ mới, như đã nói, cũng là một lợi thế vượt trội. B-52 có thể thay đổi, thích nghi với vũ khí và hệ thống điện tử hiện đại một cách dễ dàng nhờ thiết kế khoang rộng, đơn giản. Trong một thế giới mà các công nghệ phát triển liên tục, việc duy trì một nền tảng có khả năng nâng cấp là chiến lược tiết kiệm chi phí và rút ngắn chu kỳ thay thế vũ khí. Không giống như máy bay chiến đấu, B-52 hiếm khi đơn độc. Nó được yểm trợ bởi các máy bay tác chiến điện tử, vệ tinh tình báo, UAV trinh sát và hệ thống chỉ huy trên không. Nói cách khác, B-52 là trung tâm của một mạng lưới chiến tranh hiện đại, nơi mỗi lần nó xuất kích là cả một hệ sinh thái quân sự vận hành đồng bộ phía sau. Thế nhưng, không có biểu tượng nào là hoàn hảo. B-52 vẫn tồn tại những điểm yếu cố hữu mà không thể phủ nhận. Trước hết là thiết kế già cỗi. Với dáng cánh dài mảnh, đuôi chữ T và thân hình cồng kềnh, B-52 gần như là mục tiêu hoàn hảo cho các hệ thống radar và tên lửa đất đối không hiện đại. Dù đã có nhiều cải tiến về hệ thống gây nhiễu, nhưng trên một chiến trường nơi các tổ hợp phòng không như S-400 hay HQ-9 đang hiện diện, khả năng sống sót của B-52 nếu không có yểm trợ vẫn là dấu hỏi lớn. Ngoài ra, tốc độ và khả năng cơ động thấp khiến B-52 không thể phản ứng linh hoạt trước các tình huống nguy hiểm bất ngờ như máy bay ném bom chiến thuật. Nó cần thời gian để vào vị trí, cần lập kế hoạch bay chi tiết và hoàn toàn phụ thuộc vào sự ổn định của không phận được kiểm soát trước. Trong chiến tranh hiện đại, khi các mối đe dọa đến từ nhiều hướng và thay đổi trong tích tắc, đây là một hạn chế chiến thuật nghiêm trọng. Thêm vào đó, việc duy trì B-52 cũng là một bài toán chi phí không hề nhỏ. Mỗi năm, Mỹ phải chi hàng trăm triệu đô la Mỹ để bảo trì, thay thế phụ tùng đã lỗi thời, đào tạo phi công và giữ cho hệ thống vẫn tương thích với thời đại. Và dù chi phí đó có thể chấp nhận được khi so với lợi ích chiến lược mà nó mang lại, thì trong một môi trường ngân sách quốc phòng bị cạnh tranh bởi các dự án như F-35, máy bay không người lái, hay vũ khí siêu thanh, B-52 vẫn là một gánh nặng mà Lầu Năm Góc phải cân nhắc. Suốt hơn 70 năm tồn tại, B-52 không chỉ là một mẫu máy bay, mà là một hành trình tiến hóa. Mọi thứ bắt đầu với B-52A. Phiên bản nguyên mẫu đầu tiên được hoàn thiện vào đầu thập niên 1950. Dù chỉ có 3 chiếc được chế tạo và chủ yếu dùng để thử nghiệm, B-52A là bước đặt nền móng cho cả một huyền thoại. Tuy nhiên, B-52A vẫn mang đậm dấu ấn thử nghiệm. Hệ thống điện tử chưa hoàn chỉnh, buồng lái chưa tối ưu và hiệu suất bay chưa đạt kỳ vọng. Rồi đến B-52B, chiếc máy bay ném bom chiến lược đầu tiên chính thức được biên chế vào không quân Mỹ năm 1955. Nó có khả năng mang bom hạt nhân chiến lược, hệ thống điều khiển cải tiến và radar dẫn đường đủ để biến nó thành công cụ răn đe hạt nhân hiệu quả trong giai đoạn đầu của chiến tranh lạnh. Tuy nhiên, nó vẫn bị giới hạn bởi khả năng phòng thủ kém, thiếu hệ thống điện tử đối kháng và động cơ còn tiêu tốn nhiên liệu quá lớn. Không lâu sau đó, B-52C và B-52D được đưa vào sản xuất với những cải tiến đáng kể. B-52D nổi bật với hệ thống mang bom thông thường và khả năng tấn công trải thảm. Đây cũng chính là bản máy bay B-52 chính mà Mỹ sử dụng trong cuộc chiến xâm lược Việt Nam, đặc biệt trong các chiến dịch ném bom chiến lược như Linebacker 2. Trong chiến dịch này, B-52D đã thực hiện 729 phi vụ và thả hơn 15 tấn bom xuống Hà Nội, Hải Phòng và các khu vực khác. Nhưng sau thất bại thảm hại đó, Mỹ vẫn không ngừng cải tiến qua các phiên bản B-52E, F, G. Và cuối cùng là B-52H, phiên bản hiện đại và duy nhất còn được sử dụng ngày nay, mới là đỉnh cao của sự tiến hóa. Trang bị động cơ tiết kiệm hơn, hệ thống điều khiển điện tử được số hóa một phần, cùng khả năng mang vũ khí dẫn đường chính xác như JDAM, tên lửa hành trình AGM-86C và vũ khí hạt nhân chiến thuật. B-52H là xác tàu cổ đại được trang bị vũ khí của thế kỷ 21. Gần đây nhất, trong năm 2020, Không quân Mỹ khởi động chương trình Commercial Engine Replacement Program,
thay thế toàn bộ 8 động cơ TF-33 đã cũ bằng dòng động cơ Rolls-Royce F130 với hiệu suất cao hơn, tiết kiệm nhiên liệu hơn, giảm tiếng ồn và tăng tuổi thọ vận hành. Đồng thời, hệ thống radar APG-79, 4 phiên bản cải tiến từ FA-18 được tích hợp, cho phép B-52 phát hiện và tấn công mục tiêu với độ chính xác chưa từng có. Những nâng cấp này không đơn thuần là cải tiến kỹ thuật. Chúng là lời tuyên bố rằng dù đã ngoài 70, B-52 vẫn sẵn sàng là nắm đấm thép, bay thẳng vào thời đại chiến tranh hiện đại. Với một đôi mắt tinh anh hơn bao giờ hết, nó đủ sức để chống lại bất kỳ những vũ khí nào dám coi thường nó. Trong chiến lược quân sự hiện đại, nơi tốc độ và tàng hình thường được ca tụng như hai đôi cánh của ưu thế tuyệt đối, sự tồn tại bền bỉ của một con quái vật già cỗi như B-52 Stratofortress dường như là một nghịch lý. Thế nhưng, ẩn sau lớp da kim loại đã nhuốm màu thời gian của nó lại là một sự thật lạnh lùng và đầy toan tính. Mỹ không chỉ duy trì B-52 vì nó còn dùng được, họ duy trì nó vì không có thứ gì khác có thể thay thế được vai trò chiến lược của nó. Đầu tiên phải nói đến yếu tố kinh tế và hiệu quả tác chiến. Trong thời đại mà mỗi chiếc B-2 Spirit hay B-21 Raider có giá hàng tỷ đô la và chi phí vận hành ngất ngưởng, thì B-52 lại là một phương án vừa rẻ vừa hiệu quả. Với khả năng mang hơn 30 tấn bom và tên lửa, hoạt động liên tục suốt 20 giờ không tiếp nhiên liệu và chi phí bảo trì thấp hơn nhiều so với máy bay tàng hình, B-52 trở thành xe tải chiến lược không thể thiếu cho các chiến dịch dài hơi, đặc biệt trong các cuộc chiến không đối xứng hoặc chống khủng bố, nơi hỏa lực lớn và độ bền chiến đấu là yếu tố tiên quyết. Nhưng điều thực sự khiến B-52 trở nên bất tử chính là khả năng thích ứng với công nghệ mới. Từ một chiếc máy bay cơ khí cồng kềnh trong những năm 1950, B-52 ngày nay đã trở thành một trung tâm tác chiến điện tử di động với hệ thống radar và khả năng tích hợp vũ khí thông minh, thậm chí là mang theo UAV cảm tử. Nó có thể được điều khiển phối hợp với máy bay F-35, F-22 và cả vệ tinh chiến lược. Trong bức tranh chiến tranh hiện đại, B-52 không đơn thuần là máy bay ném bom, nó là một nền tảng hỏa lực tích hợp. Không quân Mỹ hiểu rằng không cần thiết phải luôn luôn tạo ra cái mới để duy trì ưu thế. Đôi khi, điều khôn ngoan hơn là nâng cấp và tái sinh những gì đã chứng minh được giá trị. Chính vì thế, chương trình hiện đại hóa toàn diện B-52H đã được xúc tiến mạnh mẽ trong những năm gần đây. Ngoài việc thay thế toàn bộ động cơ cũ bằng Rolls-Royce F130 giúp tăng 30% hiệu suất và tiết kiệm 20-40% nhiên liệu, Mỹ còn cải tiến hệ thống điện tử lên chuẩn kỹ thuật số hoàn toàn, tích hợp giao diện điều khiển hiện đại và hệ thống phòng thủ điện tử tối tân để chống lại các hệ thống phòng không tiên tiến như S-400 của Nga hay HQ-9 của Trung Quốc. Điều đáng chú ý là theo công bố từ Không quân Mỹ, họ dự kiến sẽ vận hành B-52 cho đến ít nhất năm 2050, tức là hơn 100 năm kể từ khi chiếc đầu tiên ra đời. Một con số vô tiền khoáng hậu trong lịch sử hàng không quân sự thế giới. Với thời gian phục vụ như vậy, 3 thế hệ phi công Mỹ có thể sẽ cùng lái một loại máy bay, từ ông nội đến cha và đến cháu. Đó không chỉ là biểu tượng của sức mạnh, mà còn là biểu tượng của một tư duy chiến lược, biến cái cũ thành cái không thể thay thế bằng cách trao cho nó sức mạnh của tương lai. Vậy tại sao Mỹ vẫn sử dụng B-52? Câu trả lời rất rõ ràng, bởi vì không có nền tảng nào khác có thể làm được những điều mà nó làm. Và bởi vì trong thế giới của chiến tranh hiện đại, nơi sức mạnh nằm không chỉ ở công nghệ mới, mà còn ở khả năng tạo ra sự kết hợp hoàn hảo giữa cũ và mới, thì B-52 là một minh chứng sống động nhất cho chiến lược kéo dài ưu thế bằng sự tiến hóa, một chiến lược mà chỉ những nhà quân sự hàng đầu mới đủ năng lực và tầm nhìn để thực hiện. Trong lịch sử chiến tranh hiện đại, hiếm có loại vũ khí nào để lại dấu ấn sâu đậm trong tâm thức của chúng ta như B-52. Không dừng lại ở chiến dịch Linebacker 2, nó còn tiếp tục tung hoành ở nhiều chiến trường, từ Iraq năm 1991 trong chiến dịch bão táp sa mạc. Ngay từ ngày đầu chiến dịch, ngày 17 tháng 1 năm 1991, những chiếc B-52 cất cánh từ căn cứ ở Diego Garcia, một hòn đảo xa xôi giữa Ấn Độ Dương. Từ đó chúng thực hiện các phi vụ kéo dài hơn 14 giờ, bay gần 14 km khứ hồi, mang theo hàng chục tấn bom rơi xuống các cứ điểm then chốt của quân đội Iraq, kho hậu cần, sân bay, doanh trại, trận địa phòng không và đặc biệt là tuyến phòng thủ trải dài ở biên giới Kuwait. Trong tất cả các chiến dịch đó, B-52 không còn đơn thuần là chiếc máy bay ném bom thảm, mà đã được tái định nghĩa thành một nền tảng triển khai vũ khí thông minh chính xác cao, có thể bay từ lãnh thổ Mỹ, phóng tên lửa hành trình tấn công các mục tiêu cách xa hàng ngàn cây số trên bầu trời rộng lớn của thế kỷ 20 và 21. B-52 không chỉ là một cỗ máy bay mang bom, nó là một biểu tượng chiến lược, một bóng ma khổng lồ mà mọi đối thủ đều dè chừng.
Suốt hơn 70 năm tồn tại, từ những ngày đầu của chiến tranh lạnh cho đến các chiến dịch nóng bỏng tại Trung Đông, B-52 đã bay qua nhiều thời đại, vượt qua mọi giới hạn về tuổi thọ, công nghệ và chiến thuật. Dù thân hình đồ sộ và dáng vẻ xưa cũ, nhưng bên trong nó là sức mạnh được hiện đại hóa liên tục, sẵn sàng hoạt động đến năm 2050 hoặc xa hơn. Trong khi nhiều máy bay thế hệ sau đã nghỉ hưu, B-52 vẫn kiên trì trên đường băng, như một lời khẳng định rằng trong thế giới chiến tranh không phải thứ gì mới hơn cũng mạnh hơn. Đôi khi, chính sự bền bỉ mới là điều tạo nên huyền thoại. B-52 chính là huyền thoại, một pháo đài biết bay, một cái bóng không bao giờ phai trên bầu trời nước Mỹ. Trước khi kết thúc video, hãy cho chúng tôi xin một like nếu bạn thích video và một đăng ký để tiếp tục theo dõi những video khác trên kênh Khoa học Quân sự. Tuy nút đăng ký hoàn toàn miễn phí, nhưng nó là động lực to lớn để giúp kênh của chúng tôi ngày càng phát triển. Ngoài ra, hãy để lại bình luận của bạn trên diễn đàn quân sự của chúng tôi.